Ông Trump chỉ trích Tổng thống Biden làm rối tung tình hình Afghanistan. Clip gây tranh cãi, ông Biden không nhớ đường về Nhà Trắng. Triều Tiên kêu gọi hợp tác với Nga để đối phó với Mỹ. Mưa lớn khiến 21 người chết, Trung Quốc cảnh báo lũ thảm khốc dọc sông Dương Tử. Nghĩa địa 240.000 chiếc ô tô ở Hà Nam sau trận lũ lụt lịch sử. Trải nghiệm kinh hoàng của người sống sót vụ rơi trực thăng ở Nga. Tàu hàng Đức làm đôi khi mắc cạn ở Nhật Bản. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Cựu Tổng thống Donald Trump vừa lên tiếng chỉ trích chính quyền người kế nhiệm Joe Biden khiến tình hình Afghanistan ngày càng xấu đi. Và hôm qua 12 tháng 8, ông Trump khẳng định nếu còn tại nhiệm thì sẽ rút lính Mỹ một cách có điều kiện. Cựu Tổng thống cho rằng việc rút quân sẽ khác biệt và thành công hơn rất nhiều nếu đặt dưới sự giám sát của chính quyền ông Trump, và Taliban sẽ hiểu rõ điều đó hơn bất kỳ ai. Bình luận của ông Trump đưa ra khi Taliban đã giành được 10 thủ phủ của 10 tỉnh khắp Afghanistan. Ông Trump gọi sự trỗi dậy mạnh mẽ của các chiến binh Hồi giáo là không thể chấp nhận được. Các quan chức trong chính quyền Tổng thống Biden cũng đã đánh mất niềm tin rằng chính phủ Afghanistan có thể chống trả hay ít nhất là kiềm chân Taliban. Theo Washington Post, nhiều quan chức nghĩ rằng sự sụp đổ của Kabul là không thể tránh khỏi và diễn ra sớm hơn dự kiến, có thể chỉ trong 1 tháng đến 1 tháng rưỡi nữa. Mỹ đang gấp rút sơ tán các nhân viên ngoại giao về nước. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby thừa nhận quân Mỹ không thể làm gì nhiều để đảo ngược viễn cảnh thảm bại của chính quyền Tổng thống Ashraf Ghani. Mặt khác, ông Trump không phải là nhà lãnh đạo Mỹ duy nhất chỉ trích ông Biden. Hồi tháng trước, cựu Tổng thống George Bush cho rằng với quyết định rút quân vô điều kiện, ông Biden đã để lại hậu quả nghiêm trọng không thể tin nổi. Tôi e rằng phụ nữ và trẻ em gái ở Afghanistan sẽ gánh chịu hậu quả thảm khốc. Xã hội sẽ trở nên hỗn loạn khi đặt dưới sự tàn bạo của Taliban, trích lời ông Bush cảnh báo. Trong video đang lan truyền mạnh ở Mỹ, Tổng thống Joe Biden dường như được mật vụ chỉ đường đi về Nhà Trắng. Cụ thể, hồi đầu tuần, sau kỳ nghỉ ngắn ở quê nhà Delaware, ông Biden đã đáp xuống thủ đô. Tiếp đó, một mật vụ mặc vest đen có hành động chỉ tay về phía bên phải. Tuy nhiên, ông Biden lại dẫm lên bãi cỏ và đi thẳng, hoàn toàn ngó lơ dấu hiệu chỉ điểm của một mật vụ. Cảnh quay cuối video cho thấy Tổng thống Mỹ giơ ngón tay cái với mật vụ đang giữ cửa cho ông. Cựu thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Spicer đã chia sẻ video lên Twitter, ám chỉ rằng đương kim Tổng thống Mỹ có thể đang suy giảm trí nhớ và không còn minh mẫn. Ông Biden, 78 tuổi, là Tổng thống lớn tuổi nhất khi nhậm chức trong lịch sử Hoa Kỳ. Ông đã nhiều lần nói nhầm, mới đây nhất là phát biểu nhằm 350 triệu người Mỹ đã tiêm vaccine COVID-19. Cựu Tổng thống Donald Trump thường xuyên công kích tình trạng trí nhớ của Biden trong cuộc tranh cử Tổng thống năm ngoái. Triều Tiên đang muốn tăng cường hợp tác với Nga để cùng đối đầu với Mỹ, giữa lúc căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên leo thang giữa những ngày gần đây với cuộc tập trận Mỹ-Hàn. Đại sứ Triều Tiên tại Nga, ông Shin Hong-choi, đưa ra lời kêu gọi thắt chặt mối quan hệ Moscow và Bình Nhưỡng. Trước đó, người em gái quyền lực của lãnh đạo Kim Jong-un, bà Kim Yo-jong, và nhiều quan chức khác cũng đã cảnh báo Mỹ sẽ lãnh hậu quả thích đáng khi quyết định tập trận chung với Hàn Quốc, bỏ ngoài tai mọi lời cảnh báo. Đại sứ Shin cho rằng, các cuộc tập trận là chuẩn bị cho chiến tranh, chứng minh Mỹ là thủ phạm làm xáo trộn, gây bất ổn cho bán đảo Triều Tiên. Ông Shin nhấn mạnh, chúng ta cần phải tăng cường hợp tác Nga-Triều để cùng chống lại mối đe dọa chung từ Washington. Theo Reuters, khoảng 28.500 lính Mỹ đồn trú vẫn còn đồn trú tại Hàn Quốc sau chiến tranh Triều Tiên năm 1950, năm 1953. Mỹ, Hàn tiếp tục tập trận thường niên suốt tuần này và họ nói rằng mục đích là phòng vệ. Một tòa án Nga vào hôm qua 12 tháng 8 đã ra lệnh tạm giam 2 tháng đối với chuyên gia Alexander Kuranov, 73 tuổi, phụ trách dẫn dắt các nghiên cứu về công nghệ siêu thanh với lý do nghi ngờ ông phản bội quốc gia. Cụ thể, ông Kuranov vốn là tổng giám đốc Viện Nghiên cứu Hệ thống siêu thanh có văn phòng ở thủ đô Moscow. Ông giám sát công nghệ siêu thanh mới, có thể dùng cho dòng máy bay Ayas từ thời Liên Xô. Công nghệ siêu thanh cho phép các thiết bị di chuyển vượt qua cả tốc độ âm thanh. Nga đã ráo riết phát triển hàng loạt vũ khí siêu thanh trong những năm gần đây, trong lúc căng thẳng với phương Tây leo thang. Ông Kuranov bị nghi ngờ đã làm rò rỉ thông tin bí mật quốc gia với một công dân nước ngoài liên quan đến nghiên cứu nhiều năm của mình về công nghệ siêu thanh. Các tội gián điệp và phản quốc thường được xét xử kín ở Nga. Nếu bị kết tội,
ông Kuranov có thể nhận mức án cao nhất lên tới 20 năm tù. Theo Reuters, trong những năm gần đây, nhiều nhà khoa học, binh sĩ và quan chức Nga bị buộc tội phản quốc và chuyển tài liệu nhạy cảm cho nước ngoài. Hôm qua, 5 thành phố thuộc tỉnh Hồ Bắc, miền Trung Trung Quốc đã ban hành cảnh báo đỏ do mưa lớn trút xuống xối xả, khiến cho ít nhất 21 người tử vong và gần 6.000 người phải di tản. Các trường hợp tử vong ghi nhận tại thị trấn Liễu Lâm và thành phố Tùy Châu. Hơn 2.700 ngôi nhà và hộ kinh doanh bị dòng lũ nhấn chìm. Lưới điện, hệ thống giao thông và liên lạc cũng bị gián đoạn. Đội cứu hộ đã được triển khai đến những khu vực chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất, bao gồm Tùy Châu, Tương Dương, Hiếu Cảm. Đến chiều hôm qua, 774 hồ chứa nước của tỉnh Hồ Bắc đã chứng kiến mực nước vượt qua cảnh báo lũ. Thời tiết khắc nghiệt đã dẫn đến cúp điện diện rộng, gây ra thiệt hại cho 3.600 ngôi nhà và hơn 8.100 hecta hoa màu. Tổn thất ước tính lên tới gần 17 triệu đô la. Mưa lũ thường xuyên diễn ra vào mùa hè ở Trung Quốc, nhưng hậu quả ngày càng thảm khốc hơn. Hồi cuối tuần trước, mưa lớn ở tỉnh Tứ Xuyên đã khiến cho 80.000 người bỏ nhà cửa di tản khẩn cấp. Cục Khí tượng Trung Quốc mới đây cảnh báo, mưa lớn có thể tiếp diễn vào tuần tới, với toàn bộ khu vực dọc theo sông Dương Tử đều có nguy cơ xảy ra lũ lụt. Những tỉnh thành đối mặt với khả năng gánh chịu thảm họa bao gồm Hồ Bắc, Hồ Nam, Hà Nam, An Huy, Trung Khánh, Tứ Xuyên, Quý Châu và Chiết Giang. Đây là hình ảnh những hàng ô tô tưởng chừng như trải dài bất tận ở thành phố Trịnh Châu, tỉnh Hà Nam, sau trận lũ thiên niên kỷ khiến hơn 300 người chết. Một cư dân họ Vương cho biết với hãng thông tấn AFP, chúng tôi đã buộc phải bỏ lại ô tô của mình và di chuyển bằng xuồng khi mực nước dâng lên quá nhanh. Ít nhất 238.000 ô tô hỏng hóc được gửi đến nghĩa địa ở ngoại ô thành phố Trịnh Châu, theo ông Ma Chao, người đứng đầu cơ quan quản lý bảo hiểm tỉnh Hà Nam, nói với đài truyền hình trung ương CCTV vào hôm thứ Ba, 10 tháng 8. Theo ngân hàng Goldman Sachs, báo cáo vào tháng 7, số tiền bồi thường bảo hiểm cũng lên tới mức kỷ lục 1,7 tỷ đô la sau khi hàng ngàn tài sản giá trị như nhà cửa và xe hơi bị dòng lũ nhấn chìm. Chính quyền địa phương hồi tuần trước cho biết thiệt hại kinh tế do lũ lụt có thể lên tới hơn 21 tỷ đô la và cam kết sẽ nhanh chóng bồi thường cho người dân. Tuy nhiên, một số ý kiến chỉ trích rằng thủ tục bồi thường quá chậm chạp và phức tạp. Cư dân họ Vương cho biết, bây giờ muốn có bồi thường thì thật sự đau đầu vì bạn phải điền vào hàng chục tờ trình khác nhau. Trong khi đó, một nghiên cứu của Liên Hợp Quốc công bố hồi đầu tuần dự báo miền Bắc Trung Quốc có nguy cơ cao hứng chịu hàng loạt loại hình thiên tai thảm khốc như mưa lớn, lũ lụt, hạn hán dai dẳng, tất cả do hậu quả của biến đổi khí hậu. Liên quan đến vụ rơi trực thăng Mi-8 ở vùng Viễn Đông của Nga, giới chức e rằng 8 trong tổng số 16 người trên máy bay có thể đã thiệt mạng, hầu hết là du khách. Chiếc trực thăng đã đâm xuống hồ nước thuộc bán đảo Kamchatka vào hôm qua 12 tháng 8. Sau khi nhận được tin tai nạn, lực lượng cứu hộ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, cứu sống được 8 người đang trồi lên từ độ sâu khoảng 9 mét. 2 trong số những người sống sót đã chịu thương tích nghiêm trọng. Với những nạn nhân mất tích, dòng nước lạnh lẽo ở mức 5 đến 6 độ C khiến cơ hội sống sót càng trở nên mong manh. Một hành khách sống sót tên Victor cho biết, tôi nghĩ rằng chỉ cần đội cứu hộ chậm thêm 5 phút, tất cả chúng tôi sẽ chìm sâu dưới hồ. Giới chức cho biết các hành khách đã thoát khỏi chiếc trực thăng gặp nạn thông qua cánh cửa nơi chứa hành lý. Một vụ nổ xe buýt chấn động ở miền Tây Nam nước Nga hôm 12 tháng 8 đã khiến cho 16 người bị thương. Trong đó, một nạn nhân cuối cùng không thể qua khỏi. 14 hành khách khác trên xe buýt may mắn không có thương tích. Giới chức cho biết tai nạn xảy ra ở thành phố Voronezh vì rò rỉ khí ga, không có dấu hiệu tấn công trong vụ việc. Tuy nhiên, cơ quan chức năng vẫn đang điều tra thêm. Địa phương ghi nhận tai nạn thảm khốc là một thành phố nhỏ 1 triệu dân, cách thủ đô Moscow khoảng 450 km. Một tàu hàng nặng gần 40.000 tấn của Panama đã mắc cạn vào thứ Tư, 11 tháng 8, ở cảng Hachinohe, miền Bắc Nhật Bản. Chiếc tàu cố gắng tự giải thoát chính mình, nhưng do điều kiện thời tiết xấu nên không thể ra khơi. Sau đó, sự cố tràn dầu xảy ra vào sáng sớm thứ Năm. Vệt dầu loang ra khoảng 5,1 km và thân tàu bị gãy làm đôi. Hiện 2 tàu tuần tra của Nhật đã giám sát, kiểm soát tình hình. 2 đoạn tàu hiện không bị di dời mà chỉ được quan sát chặt chẽ. Toàn bộ 21 thủy thủ không bị thương, đã sơ tán. Tàu hàng chở bánh gỗ khởi hành từ Thái Lan đến gần đích thì tai nạn xảy ra. Ít nhất 11 người thiệt mạng do lũ cuốn ở vùng duyên hải Biển Đen của Thổ Nhĩ Kỳ vào hôm qua 12 tháng 8. Dòng nước cuồn cuộn làm ngập đường phố, tàn phá các cây cầu và nhà cửa. Lũ lụt ở miền Bắc diễn ra song song với cháy rừng tàn khốc ở miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ, được cho là nghiêm trọng nhất lịch sử quốc gia này, khiến 8 người tử nạn và hàng loạt hecta rừng cháy rụi. Trong khi đó, tại vùng lũ, 1.300 người bị ảnh hưởng, nhiều người được sơ tán khẩn cấp bằng thuyền và trực thăng. Hôm 11 tháng 8, vùng Sicily của Ý ghi nhận nhiệt độ kỷ lục 48,8 độ C. Các nhà khoa học tin rằng đây là mức nhiệt cao nhất trong lịch sử của châu Âu.
Nhiệt độ cao cùng với gió lớn trên khắp miền Nam nước Ý khiến cháy rừng lan rộng khó kiểm soát. Lính cứu hỏa đã chiến đấu với 500 điểm hỏa hoạn suốt 12 giờ liên tiếp vào hôm qua 12 tháng 8. Hiện tình hình đã được khống chế phần nào ở đảo Sicily. Thủ đô Canberra của Úc vừa ban hành lệnh phong tỏa khẩn cấp kéo dài một tuần, có hiệu lực từ chiều hôm qua 12 tháng 8. Lý do phong tỏa vì địa phương đã ghi nhận số ca nhiễm Covid-19 đầu tiên sau một năm. Một cư dân địa phương đã chia sẻ video cho thấy hàng dài người đổ dồn về siêu thị mua đồ tích trữ. Úc đang chống chọi với làn sóng dịch mới do biến chủng Delta nguy hiểm. Hiện hai thành phố lớn nhất là Sydney và Melbourne đều đang siết chặt phong tỏa. Riêng Sydney đã phong tỏa 7 tuần, nhưng số ca nhiễm liên tục tăng cao. Bang New South Wales hôm thứ Năm báo cáo thêm 345 ca nhiễm mới, hầu hết ở thủ phủ Sydney. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.